Xin chào mọi người đã đến với kênh Đỉnh Cao TV2 nha. Nếu như đây là lần đầu tiên quý vị và các bạn vào kênh của em thì quý vị và các bạn hãy ngay lập tức kích vào đăng ký, kích vào quả chuông để theo dõi những video mới nhất của em Đỉnh Cao số chuẩn 1 nha. Xin cảm ơn mọi người. Ngày hôm nay Chủ nhật ngày 7 tháng 9 năm 2025, em Đỉnh Cao số chuẩn 1 tiếp tục cập nhật đến mọi người với những kết quả xổ số miền Trung ngày hôm nay, gồm có đài Khánh Hòa, Kon Tum, Huế. Khánh Hòa giải 865, Kon Tum 74, Huế 80. Chúc cô chú anh chị em may mắn thành công trên những cái đường xổ số của miền Trung. Xin cảm ơn mọi người.